One who just got it. Okay, I think maybe should say hi to everyone and then I will start translate. Okay. Yeah. Okay. Hello, everybody. I'm very excited to be invited to this workshop, and it's a wonderful journey that we can embrace if we take what is available to us and develop our awareness for being able to grow personally and make changes for personal well-being. Xin chào mọi người, cô là Madana và cô rất là vinh dự được mời đến để chia sẻ cái buổi nói chuyện ngày hôm nay. Và trong cái buổi nói chuyện này thì mình sẽ nói nhiều về những cái khía cạnh trong cuộc sống, đặc biệt là cái ý thức trong cuộc sống của mỗi người. Vì thông qua cái ý thức của mình và thông qua những cái sự thay đổi rất là nhỏ lên những cái công việc hàng ngày thôi thì mình sẽ làm cho bản thân mình phát triển được tốt hơn và làm cho cuộc sống của mình hạnh phúc hơn. So just a little bit about myself. My name is Madana. And I'm a vocational educator in a high school in Brisbane, and I'm also a very passionate well-being mentor and presenter, Ayurveda, yoga, wisdom, which we can all apply to our life. Chào mọi người, cô là Madana và cô là người hướng dẫn cho các sinh viên ở trường high school, tức là trường cấp 3, và đồng thời cô cũng rất là có nhiều đam mê về cái việc mà hướng dẫn cho mọi người để mình có thể có được những cái cuộc sống hạnh phúc hơn. Và cô tập yoga, Ayurveda và những cái tri thức, những cái hiểu biết, những cái sự thông thái của yoga, khi mà mình mang những cái điều này mình ứng dụng nó vào trong cuộc sống của mình và hỗ trợ để làm cho cuộc sống của mình tốt đẹp hơn. Yeah, thank you. So what I would like us to do today is actually think about our own lives and how we can make changes in our lives to be a better version of ourselves. Thì ngày hôm nay mình sẽ nói về những cái cuộc sống của mình, suy nghĩ về những cái khía cạnh trong cuộc sống của mình, và mình sẽ ứng dụng những cái thay đổi rất là nhỏ thôi lên cái cuộc sống, cái công việc hàng ngày của mình để mình có thể làm cho cái cuộc sống của mình được tốt đẹp hơn. Okay, thank you. So when we talk about personal growth, it does encompass many different areas. And we're going to focus on some of our life habits, and we're going to focus on our personal well-being, and we're going to focus on how we can apply goals in our lives that we can set and keep to be that better version. Ok, ngày hôm nay thì nếu mà nói về các cái khía cạnh của cuộc sống để làm cho cuộc sống của mình tốt đẹp hơn thì sẽ có rất là nhiều thứ để mình có thể nói. Nhưng mà ngày hôm nay thì mình sẽ tập trung nói về những cái thói quen trong cuộc sống. Và thông qua những cái thói quen trong cuộc sống này, khi mà mình làm những cái thay đổi rất là nhỏ thôi thì nó sẽ giúp cho mình có được một cái hạnh phúc nói chung lớn hơn, làm cho mình trở thành một cái phiên bản tốt đẹp hơn của chính mình. Đồng thời mình cũng sẽ tạo ra những cái mục tiêu trong cuộc sống, và mình sẽ giữ những cái mục tiêu đó, và mình sẽ làm những cái thay đổi để đạt được cái mục tiêu đó và hỗ trợ để cho cuộc sống mình được tốt đẹp hơn và hạnh phúc hơn. Thank you. So in order to do that, we're going to have a look at what our daily habits might be, because 40% of what we do are our daily habit actions. We can reflect on our lives. Are we happy? Are we successful? Are we healthy? And that is a result of our habits. So we can see if they're not in place, we can actually make those changes, think about those changes. Ngày hôm nay thì mình sẽ tập trung nói về những cái thói quen trong cuộc sống, vì bản chất là 40% cái cuộc sống của mình nó sẽ bị ảnh hưởng bởi những cái thói quen hàng ngày của mình. Và khi mà mình có thể gọi là nhìn nhận lại những cái thói quen này, đồng thời mình tìm cách thay đổi nó, thì nó sẽ giúp cho cái cuộc sống của mình được tốt hơn. Thank you. Our habits are a reflection of our current identity. So when we think about making changes to our life, some people say, oh, you know, I want to, they might say they want to lose weight, for example. If we think about what identity we would like to have, and there's some examples up on the board. For example, would I like to be healthier? Madana, yes. Maybe we should shortcut it a bit. I mean, like just a few sentences. So I want.
Ok, khi mà mình nói về những cái thói quen trong cuộc sống á, thì những cái thói quen trong cuộc sống này nó giống như là nó định hình lên tính cách và lên cái con người của mình. Và I just say up to the point that the habit make it, our Yes. identity. Then can you start again from that point? Yes, okay. So we're going to think about what type of person we would like to be. Yes, we might think we want to be healthier. So if we want to be healthier, we would think I'm going to be the type of person that moves more. Ok, ví dụ như giả sử như mình muốn định hình cái cuộc sống của mình muốn trở thành những cái người mà có cái sức khỏe tốt hơn, thì khi mà mình có cái mục tiêu là cái sức khỏe tốt hơn rồi thì mình cần phải làm cái gì để mình đạt được cái mục tiêu đó? To be a better friend, we might think I want to be a better friend. I want to be, a better parent. I want to be a better partner. So we can then think, what can I do to support that? So it could be I will contact one of my friends at least once a week. Ví dụ như khi mà mình nói là mình muốn trở thành một cái người bạn tốt hơn, ví dụ có thể là đối với bạn bè của mình hoặc đối với cái người partner, người bạn đời của mình chẳng hạn, thì để làm được và đạt được cái mục tiêu đó thì mình có thể đặt ra những cái việc mà mình nên làm, ví dụ như một tuần mình sẽ liên lạc với người đó một lần chẳng hạn. If somebody had a goal where they wanted to become a writer, they might be thinking, I have no time. I don't have time, but I really want to be a writer. So they would then be the type of person who writes a paragraph once a day. Ví dụ những người đặt mục tiêu là mình muốn trở thành những người viết sách chẳng hạn, và họ nghĩ trong đầu là mình không có thời gian để viết, nhưng mà mình cũng có thể đặt ra một cái mục tiêu cho bản thân là giả sử như mỗi ngày mình sẽ viết một cái đoạn văn ngắn. I might want to be more peaceful. I look at other people and I think, that person's so peaceful. I would like to be like them. So we then might we would then think about adding meditation to my life every day. Ví dụ như mình nhìn thấy một người nào đó và nhìn họ rất là bình an, và bản thân mình muốn trở thành một cái người có được cái sự bình an đó, thì mình sẽ tìm những cái việc mà có thể để hỗ trợ cho cái mục tiêu của mình. Và với trường hợp này thì có thể mình sẽ chọn là mình sẽ thiền định mỗi ngày. So we can see how we can think about what we would like to be, and then we're going to look at how we can support that and make that happen. Và do đó khi mà mình nghĩ về cái mục tiêu, cái con người mà mình muốn trở thành, thì mình sẽ tìm những cái phương pháp để có thể hỗ trợ mình, để có thể ủng hộ mình, để mình có thể đạt được cái mục tiêu đó. Thank you. So if we think about some of the things that, we would think about things that are going to support the type of person I want to be. So if I want to be a healthier person, there's just some examples on the screen, and also you'll have access to this resource afterwards. Cô ơi, cô đang bị tắt tiếng rồi. Ok, sorry mọi người. Ok, Hương Anh nói lại nha. Giả sử như mình đặt một cái mục tiêu là mình muốn trở thành một cái người khỏe mạnh hơn chẳng hạn, thì trên màn hình thì mọi người sẽ thấy là có một cái danh sách của những cái thói quen, và mình sẽ đưa những cái thói quen này vào cái cuộc sống hàng ngày của mình để hỗ trợ cho cái mục tiêu đó của mình. Và những cái slide này thì sẽ được gửi đến cho mọi người sau khi mà mình kết thúc cái workshop này ha. Yeah, does that make sense? So, if I want to be the person who knows or has a greater knowledge of a particular area, but I think, well, I can't study, I don't have time, I'm working, I've got a family, we could pick one of those habits, such as I'm going to read daily about what it is that I want to gain knowledge on. Ví dụ như mình muốn trở thành một cái người có một cái hiểu biết sâu sắc về một cái lĩnh vực nào đó, có nhiều kiến thức về một cái lĩnh vực nào đó, nhưng mà mình nghĩ trong đầu là tôi bận quá, tôi không có thời gian, tôi còn có gia đình, tôi còn có công việc, thì mình có thể tạo một cái thói quen là đọc mỗi ngày mình sẽ đọc một chút về cái lĩnh vực, tìm kiếm một chút kiến thức ở trong cái lĩnh vực mà mình cảm thấy hứng thú. So if we think about our life as we did before, and we thought about, am I healthy? Am I happy?
what is my well-being like? And then we have a look at the second column. We can say, well, are any of those in my life? Because any of those are actually going to jeopardize my success, my well-being, my happiness. Ok, bây giờ mình nhìn nhận lại cái cuộc sống của mình và mình nhìn nhận lại những cái mục tiêu trong cuộc sống của mình luôn. Và mình hãy nghĩ xem là mình đã cảm thấy hạnh phúc chưa, mình có khỏe mạnh chưa, cái hạnh phúc và cái sức khỏe nói chung của mình nó đang như thế nào. Và trên cái cột thứ hai đó, nó có những cái thói quen xấu và mình hãy xem lại xem là trong cuộc sống của mình có những cái thói quen xấu nào mà nó có thể ảnh hưởng và nó có thể tác động và nó có thể ngăn cản mình tiến tới cái mục tiêu của mình. And a lesson that we need to accept is that for anyone to be successful, for anyone to be happy, for anyone to be healthy, it takes discipline. Và mình cần phải hiểu một điều là với tất cả những ai mà muốn trở thành một người thành công, muốn trở thành một người khỏe mạnh và muốn trở thành một người hạnh phúc thì thực sự là mình cần phải có kỷ luật. We don't have to think about making big changes. You know, we don't have to think about, oh, I should be eating healthier, so I've got to stop everything I'm eating and I've got to make big changes. No, we're planting the seed. Và khi mà mình nói về những cái thay đổi này thì mình không nhất thiết phải làm những cái thay đổi rất là to lớn đâu. Mình hãy bắt đầu bằng những cái thay đổi một cách rất là nhỏ thôi, từng bước một. Và giống như là mình nói là mình muốn thay đổi cái thói quen ăn uống của mình thì không nhất thiết là mình phải thay đổi ngay lập tức và thay đổi tất cả mọi thứ. Mà những cái việc mình đang làm bây giờ nó chỉ đơn giản là giống như là mình gieo một cái hạt mầm. So even a small change, even a 1% change will make a difference if you think about it over a long period of time. Và bởi vậy cho nên là chỉ cần một cái sự thay đổi rất là nhỏ thôi, chỉ cần 1% của sự thay đổi đó thôi. Nhưng mà khi mà mình nghĩ về cái tác dụng của cái thay đổi đó trong một cái thời gian dài thì nó sẽ trở thành một cái sự thay đổi rất là lớn. Thank you. So it does take, you know, commitment. It takes discipline. And at the end of the workshop, I'm going to be asking you to have a look at the booklet and see if there are things in there that you can make changes to your life to be that better version of you. Ok, và để có cái sự thay đổi này thì mình cần có sự cam kết và mình cũng cần có sự kỷ luật. Và khi mà mình kết thúc cái workshop ngày hôm nay thì cô sẽ yêu cầu mình xem trong cái cuốn workbook á, và để xem mình nhìn nhận lại xem là mình nên thay đổi những gì, mình có thể làm những gì để sẽ hỗ trợ cho bản thân của mình trở thành một cái phiên bản, một cái con người tốt hơn. Thank you. So small changes can make a big impact. There is a person who is well known in the expert field of creating good habits. His name is James Clear, and he talks about how we need to start small. Ok, small changes có nghĩa là những sự thay đổi nhỏ sẽ có một cái tác động rất là lớn. Và trong cái lĩnh vực này thì có một cái người rất là nổi tiếng. Sorry, what's his name again? James Clear. Ok, tên của ông ấy là James Clear ha, và ông ấy nói về những cái thay đổi nhỏ có thể có một cái ảnh hưởng rất là lớn. Ok. And we're going to talk about the habit loop because that's really important to understand. And we're also going to break habits down so we can see what is it that's beneficial or not beneficial. Ok, thì mình sẽ nói về cái habit loop, có nghĩa là những cái vòng lặp của thói quen, và mình cũng sẽ chia nhỏ và mình sẽ phân tích cái thói quen này để mình hiểu là cái thói quen đó nó sẽ có ảnh hưởng đến mình như thế nào. Thank you. So, if we think about it, you know, some of our routine things that we do without thinking can be we clean our teeth. Yes, we put the car belt on when we go in the car. We turn off the lights at night. So they're subconscious things. We don't really think about those. Yes, those routine things. Ok, mình nói về những cái thói quen hàng ngày ở trong cái tiềm thức của mình. Có những cái việc mà mình làm mà mình không cần phải suy nghĩ về nó nữa. Ví dụ như là mình đánh răng mỗi ngày, hoặc là khi mà mình ngồi lên xe hơi thì mình phải mang cái seat belt vào, hoặc là khi mà mình đi ngủ thì mình tắt đèn đi. Đấy là những cái việc nó ở trong cái tiềm thức của mình và mình không cần thiết phải nghĩ về nó nữa. So, we're going to break down what we call a habit. Bây giờ mình sẽ chia nhỏ và phân tích những cái mà mình gọi là thói quen.
So the habit loop consists of 3 parts. We have what's called the cue. It can be the trigger or the reminder, or means the same thing. That is before we do the routine. The routine is actually the habit or the behavior. Yep, so we've got the pre, which is the cue, trigger, reminder. That's what goes ping, and then I go do the thing, and then I get the reward. Ok, trong cái vòng lập của thói quen á, thì mình có 3 cái thành phần. Cái thành phần thứ nhất có là cái cue, có nghĩa là cái gợi ý hoặc là giống như là một cái công tắc đó. Thì khi mà cái này nó ra cái tín hiệu thì sau đó mình sẽ làm cái công việc mà mình làm hàng ngày thì nó gọi là cái routine, đó là những cái thói quen. Và khi mà mình làm những cái thói quen, những cái hoạt động mà mình làm thường ngày này rồi thì nó sẽ có một cái phần cuối cùng, đó là cái phần thưởng của cái việc làm đó. So in this example, a lot of people experience mid-afternoon. They feel a bit low in energy. So they want to go and get a chocolate bar or a muffin or a coffee or something like that. Yes, so that's where they go because it's the time, oh, I'm getting that feeling. And the reward is usually the taste. Ok, một cái ví dụ là giả sử như vào buổi chiều chẳng hạn, là mình hay cảm thấy là cái năng lượng của mình nó xuống thấp, mình thấy uể oải. Và thông thường thì mình sẽ muốn có một cái gì đó ngọt, giống như là mình sẽ ăn một cái thanh sô-cô-la hoặc là mình sẽ uống một ly cà phê. Và cái phần thưởng của cái việc đó thì thông thường là cái vị giác. So this is where sometimes when we try and develop good habits, we fall down. Because, for example, we know we should exercise, but if I go running and I come back and I feel totally out of breath, it doesn't feel good. It's not a reward. Ok, đó là cái lý do vì sao mà đôi khi mình muốn tạo một cái thói quen tốt và mình hay bị thất bại. Ví dụ như là khi mà mình đi tập thể dục chẳng hạn, mình biết là tập thể dục là rất là tốt cho sức khỏe của mình, nhưng mà khi mà mình chạy xong mình về và mình rất là mệt và mình thở hồng hộc đó, kiểu như vậy thì mình cái cảm giác thở hồng hộc đó và cái cảm giác mệt đó, mình không có thích cái cảm giác đó. Yeah. So sometimes it's recommended we give ourselves a extrinsic reward, like a bar of chocolate at the end of the exercise. Và đó là lý do mà lâu mình nghĩ là mình sau khi mà những cái bài tập thể dục mệt như vậy là mình muốn có một cái phần thưởng cho mình, chẳng hạn là mình muốn một thỏi sô-cô-la. Okay, I'm going to talk about that a little bit because what we can look at here is we can look at what's called intrinsic rewards and extrinsic rewards. Ok. Yes? Khi mà mình nghĩ về cái lúc này mình nghĩ thì mình nên nghĩ về cái phần thưởng, có nghĩa là có cái phần thưởng ở bên trong và cái phần thưởng ở bên ngoài. Now, remember that any success that we want in life, usually it requires discipline and some form of self-control. Ok, tất cả những cái thành công trong cuộc sống của mình cần phải nghĩ về cái sự kỷ luật. So often we seek the external reward. Yes, for example, somebody's smoking, they get that feeling, they get that reward straight away. Someone has a coffee, the taste, whatever we do, it's the reward that motivates us to keep doing the activity, the behavior, the routine. Ví dụ như là có những cái phần thưởng mà mình có thể nhìn thấy nó ngay lập tức. Ví dụ như là khi mà mình hút thuốc lá xong thì mình cảm thấy rất là thoải mái, hoặc là khi mà mình ăn một cái gì đó ngọt xong mình cũng cảm thấy rất là thỏa mãn. Tất cả những cái thói quen hàng ngày của mình nó được giống như là nó được định hình bởi cái phần thưởng mà mình nhận được đó. Vì mình muốn làm một cái công việc gì đó vì mình thấy được là mình sẽ có được một cái phần thưởng. Okay. And as a point of interest, in the 1970s, a study was done. It's a very famous study by Stanford University called the Marshmallow Study. Có một cái bài nghiên cứu rất là thú vị được làm bởi trường đại học Stanford vào năm 1970, tên là Marshmallow Study, có nghĩa là cái cuộc nghiên cứu về cái kẹo marshmallow, kẹo bông gòn đấy. And the study was young children. They were about 6 or 7 years old. They were put in a room and they were given one marshmallow, and they were told,
If you can wait 15 minutes, you will get 2 marshmallows. Ok. And Và cái cuộc nghiên cứu này nó được thử nghiệm, nó được diễn ra như thế này, có nghĩa là người ta cho những cái em bé ở trong độ tuổi 6 đến 7 tuổi vào trong một cái phòng và cho mỗi em bé một cái viên kẹo bông gòn đấy, viên kẹo marshmallow, và người ta nói với những cái em bé này là hãy chờ, nếu như mà bạn có thể chờ trong 15 phút mà không ăn cái viên kẹo này thì bạn sẽ được thưởng thêm một viên kẹo nữa. The interesting thing about this study is that it followed these children, or further studies were done, and they found that the children who were actually able to exercise willpower were more successful in their schooling, had less behavior issues, and were able to exercise self-restraint and became more successful as a result because they had that discipline. Và cái kết quả của cái cuộc nghiên cứu này chỉ ra là với những cái em bé mà có cái khả năng kỷ luật bản thân đó, có cái ý chí để có thể kiểm soát cái hành vi của mình, thì thường là những cái em bé này sẽ học tập tốt hơn và sau này khi mà lớn lên thì cũng sẽ thành công hơn. So they didn't get the instant reward, they got the reward later. So we can learn from that usually the rewards we get straight away, whether it's the taste or the smoke or whatever it is, are not usually rewards that serve us the best in the long term. Và qua cái cuộc nghiên cứu này thì mình hiểu ra rằng là những cái phần thưởng á, mà mình nhận được liền lập tức, giống như là thường là cái vị giác này, thường là cái cảm giác này, ngay sau khi mà mình làm cái hành động đó, khi mà so sánh với những cái phần thưởng mà mình nhận được sau một cái thời gian dài hơn ở trong tương lai ấy, thì cái phần thưởng trong thời gian trong tương lai sẽ tốt cho mình hơn. And the other thing is, so there's the external reward, there's the self-control, and there's also the intrinsic or internal reward that we get. So that internal is actually the satisfaction that we get long term. For example, if we eat healthier, we feel better. Can you say this again? Can you start again? Yeah. So if we think about this on a couple of points, one point is the self-control serves us better in the long term. Khi mà mình nghĩ về những cái điểm này thì mình sẽ thấy là cái khả năng kiểm soát bản thân đó, thường là sẽ hỗ trợ cho mình tốt hơn trong cái trong cái quãng thời gian dài trong tương lai. The external reward initially gives us instant reward or satisfaction, but cái phần thưởng ở bên ngoài á, thì thường là nó sẽ đưa cho mình một cái cảm giác là thỏa mãn ngay lập tức. The intrinsic reward that we get, for example, from eating healthy, we may not feel it straight away because we're used to eating junk food or whatever, not healthy foods. But over a period of time, we experience the benefits, we feel better. Còn cái phần thưởng mà đến từ phía bên trong á, thì nó sẽ không đến ngay lập tức, nhưng mà theo thời gian dài á, thì nó sẽ đến và nó sẽ làm cho mình cảm thấy tốt hơn rất là nhiều. So by making small changes, we can set ourselves up for a better version of ourselves long term. Cho nên khi mà mình làm những cái thay đổi nhỏ và trong cái tương lai nó sẽ hỗ trợ cho bản thân mình tốt hơn. Thank you. When we look at what we call our cue, our trigger or our reminder, they all mean the same thing. It's like my reminder. Oh, there goes my phone. I have to look at it. Yes. There are 5 common types of triggers, and I'll just go through them briefly. The most common one is time. Khi mà mình nói về những cái tín hiệu á, cái tín hiệu để nó bắt đầu một cái thói quen của mình thì nó được chia ra làm 5 loại, và bây giờ mình sẽ nói về cái tín hiệu đầu tiên, đó là thời gian. So we often do our behaviors, whether they're good or bad, and they hang on time. Wake up in the morning, after breakfast, before lunch, after lunch. Và khi mà mình nói về những cái thói quen hàng ngày của mình á, dù là thói quen tốt hay là thói quen xấu thì nó đều treo lửng lơ ở đó theo những cái mốc thời gian. Ví dụ như là khi mà mình thức dậy, sau khi mà mình ăn sáng, hay là sau buổi trưa.
The other thing is location can be the most powerful driver. For example, if I live near a coffee shop and I have to pass it every day on my way to work, then I'm more likely to pick up a cup of coffee, aren't I? Cái tín hiệu thứ hai đó là cái vị trí. Ví dụ như cái nhà của mình trên cái đường mình đi làm chẳng hạn, mỗi ngày mình đi ngang qua một cái quán cà phê, thì khi mà mình đi ngang qua cái quán cà phê đó thì mình sẽ dễ dàng mà kiểu như là muốn mua một cái ly cà phê, đúng không? The other thing with location is also environment. Yes. So if my environment is encouraging in a good way or in a not so good way, I am more likely to adopt those habits. Một cái yếu tố khác đó là cái yếu tố môi trường. Có nghĩa là khi mà mình sống trong một cái môi trường, kể cả cái môi trường này nó sẽ hỗ trợ cho những cái thói quen tốt hay là những cái thói quen xấu chẳng hạn, thì khi mà mình lớn lên trong cái môi trường, sinh hoạt trong cái môi trường đó thì nó sẽ làm cho cái thói quen của mình nó sẽ diễn ra thường xuyên hơn. For example, in a state in America, there was a very high incidence of people with tooth cavities. They couldn't understand why these people have more tooth cavities than any other state. And the reason being is that, is that okay? Yeah. Can I keep going? Yeah. Yes, The reason being is that everywhere soft drinks were sold, there was no encouragement to drink water. From the age of 1 or 2, children were given a soft drink because it was just the advertising was so huge in the area that people didn't even think about drinking water or anything else. They just drank soft drink. Ok, có một cái ví dụ là có một cái bang ở Mỹ và có một cái tỷ lệ sâu răng rất là cao, và mọi người cứ hỏi thắc mắc là tại sao ở cái bang này cái tỷ lệ sâu răng nó lại cao như vậy. Thì cái nguyên nhân là vì mọi người ở trong cái bang này họ uống nước ngọt rất là nhiều. Con nít từ 1 đến 2 tuổi là đã được đưa nước ngọt, và ở trong bang này là có rất là nhiều những cái biển quảng cáo xung quanh để quảng cáo nước ngọt, và không có một ai được nhắc nhở là cần phải uống nước thay vì uống nước ngọt. I remember as a young person, I became vegetarian at a time when it was not so common, and this was back in England. And it was quite difficult if I went out to eat because there wasn't much to eat. But because I wanted to make that change in my lifestyle, I had to persevere and think of other ways. So that was my environment. My environment didn't support what I wanted to do. And often we're in this situation. Cô đưa một cái ví dụ nữa về bản thân của cô, có nghĩa là từ khi mà cô còn rất là trẻ là cô đã muốn trở thành một cái người ăn chay, nhưng mà cái thành phố mà cô sống thì không có nhiều những cái tiệm mà phục vụ các món chay, vì thời đó ăn chay nó cũng chưa có phổ biến. Thì đây là một cái ví dụ cho mình thấy là cái môi trường xung quanh của mình nó không có thực sự hỗ trợ cho cái lối sống mà mình muốn thay đổi. Mình muốn thay đổi cái lối sống nhưng mà cái môi trường xung quanh của mình nó không có hỗ trợ cho cái điều đó. Thì như vậy bản thân mình cần phải rất là mạnh mẽ, mình phải tìm cách để mình có thể đạt được cái mục tiêu của mình. The other thing is, as I've said before, preceding event. So, you know, we're all attached to our phones. As soon as the phone pings, doesn't matter what we're doing, often, although at work we may, you know, be in situations where we can't answer the phone, we often attend to the phone. It's become such a subconscious habit. Rồi cái yếu tố thứ ba đó là những cái sự việc diễn ra trước đó mà nó ảnh hưởng đến cái thói quen của mình. Ví dụ như là cái điện thoại của mình chẳng hạn, khi mà mình nghe thấy cái tiếng bing ở trong cái điện thoại là trong cái tiềm thức của mình là tự nhiên là mình muốn nhấc cái phone lên và mình muốn kiểm tra xem là đấy là mình nhận được cái tin gì, mặc dù là có thể mình đang ngồi họp hoặc mình đang bận làm một cái việc gì đó chẳng hạn, nhưng mà cái việc này nó đã diễn ra rất là nhiều lần và nó làm cho mình khi mà nghe cái tiếng ping của cái điện thoại đó là mình muốn xem coi cái điện thoại đó đang có cái tin gì gửi đến cho mình. Also our emotional state. So if we think, you know, think of a habit, let's replace it with the word behavior, because it's our behavior, the things that we do, that our emotional state can affect that. If I'm feeling stressed, if I'm feeling lonely, if I'm feeling depressed, you know, people
my behavior is going to follow. I might eat, or I might not eat, or I might go and smoke, or I might go shopping, or I might watch too much TV. Yes, our emotional state can affect our behavior. Ok, cái yếu tố thứ tư đó là cái trạng thái cảm xúc của mình. Thì bây giờ mình sẽ không nói về thói quen nữa mà mình sẽ nói về cái tính cách của mình chẳng hạn. Thì cái trạng thái cảm xúc của mình nó sẽ ảnh hưởng đến cái tính cách của mình. Ví dụ như là khi mà mình cảm thấy căng thẳng thì mình muốn ăn hoặc là mình không muốn ăn. Hoặc là khi mà mình cảm thấy căng thẳng thì mình muốn đi shopping, mình muốn đi chơi. Túm lại là cái trạng thái cảm xúc của mình nó sẽ ảnh hưởng đến tính cách của mình và nó sẽ qua đó ảnh hưởng lên những cái hành động mà mình sẽ làm. The other thing is other people around us are going to influence our behavior. We are either going to influence somebody or they're going to influence us. And that can be, for example, research has supported that if you have a lot of friends and all your friends drink, you are more likely to drink alcohol. Cái điều thứ 5 đó là những cái người ở xung quanh mình, những cái người mà sống xung quanh mình thì sẽ có ảnh hưởng lên tính cách của mình và sẽ có ảnh hưởng lên thói quen của mình. Cũng giống như là mình cũng sẽ ảnh hưởng lên cái tính cách và những cái thói quen của những người xung quanh của mình. Một cái ví dụ chỉ ra rất là rõ đó là giả sử như nếu mà mình chơi chung với lại một đám bạn mà người ta uống rượu chẳng hạn, thì cái khả năng mà mình uống rượu cũng sẽ rất là cao. So important for us to just reflect the other people in our lives. Do they lift us up or do they bring us down? Can we be the person to influence them or are we being influenced? Và khi mà mình quan sát mọi người ở xung quanh mình đó, thì mình hãy quan sát xem coi là những cái người xung quanh mình đó đang có ảnh hưởng tốt đến mình hay là đang có ảnh hưởng xấu đến mình. Mình đang chịu ảnh hưởng từ những người xung quanh hay là những người xung quanh đang chịu ảnh hưởng từ mình. Because this will all affect our behavior. Vì tất cả những cái yếu tố này sẽ ảnh hưởng lên cái hành động và cái tính cách của mình. So if we're going to be that better version person, and then after the workshop you're going to reflect on how or what you would like to do to be that better version person. Ok. Then với cái workshop này thì mình sẽ cố gắng để mình trở thành một cái phiên bản tốt hơn của bản thân mình. Thì sau khi mà mình học cái workshop này xong thì mình có thể quay lại và mình nhìn nhận lại cái cuộc sống của mình và những cái hoạt động hàng ngày của mình. And so if we're thinking about adding something, we're going to first of all talk about adding a new habit to our lives, and then we're going to look at changing something that's already there that we think could be better. Thì đầu tiên là mình sẽ nhìn vào những cái hành động mà mình có thể thêm vào, những cái thói quen mình có thể thêm vào cuộc sống của mình, và sau đó mình sẽ xem lại coi xem mình có thể thay đổi được những cái thói quen nào trong cuộc sống của mình để làm cho cuộc sống của mình tốt hơn. So if we think of all the routine things that we do, they're things that we do every day. Then what we need to do is we need to attach our new habit to something that we do every day. So we all have a shower every day. We make our bed every day, we hope. We have breakfast, we have lunch, we have dinner, we clean our teeth, we travel to work, etc. So these are all things that we do routinely, pretty much every day. And there's probably other things that we could add to that. But just to give an idea of how do I add something new to my life when my life's already really full and I can't see how I can add anything to it. Ok, bây giờ mình sẽ nói về cái việc mà thêm vào một cái thói quen mới ở trong cuộc sống của mình. Thì khi mà mình muốn thêm vào một cái thói quen mới trong cái cuộc sống hàng ngày của mình đó, thì mình tốt nhất là mình nên gắn kết nó với một cái việc mà mình đang làm hàng ngày. Ví dụ như mình có những cái việc mình làm rất là nhiều hàng ngày, giống như là mình phải tắm này, mình phải ăn sáng, ăn trưa, ăn tối này, mình phải dọn giường của mình phải đánh răng của mình. Đấy là những cái công việc mà gần như là mình cái thói quen và mình làm mỗi ngày. Thì khi mà mình nhìn về cái cuộc sống của mình thì mình nghĩ là cái cuộc sống của tôi đang có rất là nhiều hoạt động rồi và tôi không có không gian cho một cái thói quen mới. Thank you. Actually, I'll just go back, sorry. So if I wanted, for example, I wanted to become a more peaceful person. So I want to add meditation to my life. And people think when they add meditation to their life, oh, I don't have half an hour or an hour a day. I don't know how I'm going to do this.
Ok, một cái ví dụ chẳng hạn là mình đang muốn trở thành một cái người có một cái sự bình an hơn, và mình muốn thêm cái thói quen ngồi thiền vào trong cái hoạt động hàng ngày của mình. Nhưng mà mình nhìn lại cái thời gian biểu mỗi ngày và mình nghĩ là mình rất là bận rộn rồi, và mình không nghĩ là mình có thể có được 30 phút hay 1 tiếng gì đó để dành ra cho việc ngồi thiền. So, for example, what I can do is, remember, we're going to start small. So even 5 minutes in the morning will bring gains to it. So I can make a decision. I can decide I'm going to have my shower. Before I do anything else, I'm going to meditate for 5 minutes. Ví dụ chẳng hạn là mình sẽ bắt đầu những cái bước rất là nhỏ thôi. Mình không cần thiết phải bắt đầu một cái bước rất là lớn. Và khi mà mình muốn ngồi thiền chẳng hạn thì mình sẽ có thể bắt đầu bằng 5 phút ngồi thiền mỗi ngày. Và mình xác định là ok, mình sẽ tắm trước, và sau đó là mình sẽ không làm một việc gì cả. Mình sẽ dành ra 5 phút ngay sau khi mình tắm để mình ngồi thiền trước khi mình làm những cái công việc khác. And to make it easy, I might put a meditation cushion somewhere, maybe in my bedroom or in the lounge room if I know I'm not going to be disturbed, as a reminder. Và để làm cho cái việc này nó dễ hơn chẳng hạn thì mình có thể mua một cái gối ngồi thiền, và mình có thể đặt nó ở một cái không gian nào đó ở trong nhà, ví dụ như trong phòng ngủ của mình, hoặc là cái nơi nào mà mình cảm thấy có thể yên tĩnh. Và cái gối ngồi thiền này nó giống như là một cái vật để nhắc nhở cho mình là mình cần phải ngồi thiền. So I'm actually adding that sort of hanging something new I want to add to my life onto something that I already do. Yes. And just another example. For example, if we all clean our teeth every day, and you've decided that you need to start flossing because you don't floss. So you put the floss near the toothbrush because that will remind you that you're just going to add that extra step every day. Ok, thì khi mà mình muốn thêm một cái thói quen mới vào trong cái cuộc sống của mình, thì mình hãy giống như là mình treo lửng lơ cái thói quen đó, và mình hãy gắn kết cái thói quen đó vào một cái việc mà mình đã và đang làm hàng ngày rồi. Một cái ví dụ khác nữa là giống như mình trước giờ mình không có bao giờ mà mình floss, có nghĩa là mình có thể xỉa răng hoặc là dùng tăm nước á. Thì trước giờ mình chưa làm mình chưa có cái thói quen này, nhưng mà bây giờ mình muốn có cái thói quen này vào trong cuộc sống của mình, thì mình sẽ để cái tăm nước đó ngay cạnh cái nơi mà mình đánh răng chẳng hạn, thì nó sẽ nhắc nhở cho mình để mình có thể thêm một cái thói quen mới. A few more examples. So as we looked on the one of the slides, somebody gets very hungry at 3:30 in the afternoon, they go to the cafe, they buy a bar of chocolate or they buy a muffin or whatever, and their reward is the taste, but they want to lose weight. So they can replace that muffin or chocolate bar with a piece of fruit. Một cái ví dụ khác là vào khoảng buổi chiều chẳng hạn, thì thông thường mình sẽ cảm thấy là mình rất là đói bụng, và cái thói quen hàng ngày của mình là mình sẽ đến cái quán cà phê, mình mua chocolate, mình mua sô cô la, hoặc là mình mua một cái bánh muffin. Nhưng mà bây giờ mình có một cái mục tiêu là mình muốn giảm cân, thì thay vì là mình đi đến cái quán coffee đó để mình mua bánh ngọt, thì mình sẽ ăn một mẩu trái cây chẳng hạn. Yeah, so that's an example of changing something. I want to be a healthier person. So I'm substituting what I already do with something else. Và đây là một ví dụ của cái việc thay đổi cái thói quen của mình. Mình muốn trở thành một cái người khỏe mạnh hơn, thì mình sẽ thay thế cái thói quen đó bằng một cái thói quen khác. Yeah. So if I want to be healthier, I could decide before I have dinner, I'm going to go for a walk. I put my walking shoes near the front door, so I come home, I don't have a chance to come in, put my bags down, sit on the couch, put the TV on. My shoes are there, and I'm going to go for my 20-minute walk before I come home and prepare dinner. Ok, một ví dụ khác nữa là giả sử như mình muốn trở thành một cái người khỏe mạnh hơn, và mình quyết định là mình sẽ đi bộ mỗi ngày trước khi mà mình ăn tối, thì cái việc mà mình có thể làm để hỗ trợ cho cái mục tiêu này là mình sẽ đặt cái đôi giày chạy bộ của mình ở ngay trước cái cửa, để mỗi một ngày khi mà mình đi làm về, thay vì là mình bước vô trong nhà và mình kiểu như là nằm lên cái ghế sofa và coi tivi, thì mình sẽ thay luôn cái đôi giày đó, và sau đó mình sẽ đi bộ khoảng 20 phút, và sau đó mình mới về nhà và mình nấu ăn và mình chuẩn bị bữa tối. So the important thing with adding a new habit
is consistency. Doing that same thing regularly. Even if you think, oh, I'm only going to go for a 5-minute walk. Okay, that's fine. 5-minute walk. But if you're going to do it regularly, like you commit to 3 or 4 times a week, you are starting to build that habit loop in a different shape. Ok, vậy thì việc quan trọng nhất của cái việc mà tạo ra một cái thói quen mới đó là mình cần phải làm cái việc đó đều đặn mỗi ngày. Có thể là mình sẽ không bắt đầu làm được việc đi bộ 20 phút mỗi ngày, nhưng mà chỉ cần mình đi bộ được 5 phút mỗi ngày và mình làm cái việc đó đều đặn và thường xuyên, giả sử như 3 đến 4 lần một tuần chẳng hạn, thì mình đã bắt đầu thay đổi cái vòng lặp thói quen của mình. Yes, thank you. We talked briefly about changing a habit using the apple instead of the muffin. And we're just going to explore some other ideas for changing, because changing a bad habit is the hardest thing to do. Ok, hồi nãy mình có nhắc sơ qua về cái việc mà thay đổi thói quen của mình bằng cách là thay vì là mình ăn một cái miếng bánh thì mình đổi sang là mình ăn một cái miếng trái cây. Thì khi mà nói về thay đổi một cái thói quen đó, đó là một việc rất là khó để làm. Okay, so one way we can is by changing the environment. For example, if I get home from work and all I want to do is open a bag of chips or have biscuits or, whatever that is, and I'm trying to lose weight, then we can remove the temptations. For example, don't buy the snack foods, and then they're not at home to be able to access. Ok, cái việc đầu tiên trong cái thay đổi cái thói quen của mình đó là mình có thể thay đổi cái môi trường của mình. Một ví dụ là giả sử như mình muốn giảm cân và mình muốn khỏe mạnh hơn, thì bình thường là trong nhà của mình sẽ có rất là nhiều snack, có rất là nhiều đồ ăn vặt mà mình để ở trong nhà. Nhưng mà bây giờ mình đang có một cái mục tiêu là mình muốn giảm cân, thì tốt nhất là mình đừng mua những cái đồ ăn vặt đó nữa. Vì khi mà trong nhà mình không có những cái món ăn vặt đó rồi thì mình sẽ không thể mở nó ra và mình không ăn được. And the other thing we can do is, and this is the hardest to do, is cut out the trigger. So remember, the trigger is the reminder. So somebody might get home, and as soon as they get home, they just want to flop down in front of the TV, etc. Well, you can't sort of, get rid of your sofa or something like that. So, it is the hardest one to do. But if we can change it in some way, for example, walking down the road to work and the coffee shop's at the corner, if I go a different way to work. Ok, cái thứ hai là mình bỏ hoàn toàn đi cái tín hiệu, và cái việc này là rất là khó để làm. Ví dụ như khi mà mình về đến nhà chẳng hạn, là nó giống như là một cái tín hiệu. Khi mà mình về đến nhà mình sẽ muốn nằm lên cái ghế, mình sẽ muốn nghỉ chẳng hạn. Hoặc là khi mà mình đi làm, mình đi ngang qua cái quán cà phê đó, thì nó sẽ đưa cho cái tín hiệu là mình cần phải mua cà phê để uống. Thì cái việc mà để loại bỏ được cái tín hiệu này sẽ rất là khó trong cái cuộc sống của mình. Và mình có thể làm bằng cách là thay vì là mình đi cái con đường đó để đến chỗ làm, mình có thể thay đổi để đi cái đường khác, nếu như mà được. Really important for us to identify what reward we get from the habit that we do. So even though we've said when we taste something, nice, that it's the taste that we're getting, sometimes it's the socialization. Like we might go to the cafeteria to be able to chat with other colleagues if we work on our own. Or are we bored? Are we stressed? That's why most people will, for example, they smoke, or they, shopaholics. So it's important for us to identify what is the reward. Do I do this because I'm stressed? In which case, obviously, we would look at other means of de-stressing rather than going out shopping or going eating biscuits or smoking, etc. Ok, cái yếu tố này là cái mà mình cần phải xác định rất là rõ ràng. Đó là cái phần thưởng của cái thói quen đó là gì. Mình cần phải nhìn nhận cái phần thưởng khi mà mình làm cái hành động đó. Vì đôi khi là mình nghĩ là mình ăn một cái miếng bánh hoặc là mình mua một cái ly cà phê, cái phần thưởng của mình là cái vị giác, nhưng mà thực ra có thể cái phần thưởng nó không phải là cái vị giác đấy, mà cái phần thưởng là vì là ok, tôi muốn vào trong cái quán cà phê để tôi có thể giao lưu với mọi người, tôi có thể nói chuyện với đồng nghiệp. Hoặc là giống như khi mà mình là một cái người mà nghiện shopping chẳng hạn, thì liệu cái việc nghiện shopping của mình, cái phần thưởng đó là những cái món đồ hay là phần thưởng hay là
cái phần thưởng ở đây á, có thể là vì là mình đang bị căng thẳng ở đâu đó trong cuộc sống của mình và mình có những cái thói quen đó. Thì khi mà nếu cái thói quen đó được tạo ra bởi vì cái sự căng thẳng của mình trong cuộc sống thì mình lại cần phải nhìn nhận lại xem là mình đang bị căng thẳng ở đâu và mình cần phải gỡ rối ở cái điểm đó. So the easiest is obviously to change a bad habit is to substitute, find something to substitute. For example, if I'm trying to give up coffee and I find it really hard, then I might start with a decaf. So I'm substituting. Việc thay đổi thói quen á, cái dễ nhất đó là mình thay thế cái thói quen đó bằng một cái thói quen khác. Ví dụ như là mình muốn cai nghiện cà phê thì mình có thể bắt đầu bằng việc là thay vì mình uống cà phê thì mình uống những cái loại decaf, đó là những cái loại mà không có caffeine. Yeah, so replacing the thing that I do with something which is going to be the person that I want to be the better version. Of course, that takes some self-discipline, but as we've already established, we need a little bit of self-control to be successful. Thì cái việc mà thay thế thói quen đấy là một trong những cái việc dễ làm nhất. Hiển nhiên là nó cũng sẽ có những cái thử thách và mình cũng vẫn phải cần một cái kỷ luật nhất định. Nhưng mà khi mà mình muốn thay đổi để trở thành một cái phiên bản tốt hơn của chính cá nhân mình á, thì mình luôn luôn phải cần có một chút kỷ luật ở trong đó. Yeah. Does that make sense so far, what we've talked about? Cô nói là những cái này nó nghe có hợp lý không mọi người? Yeah. I hope so. Okay, So, yes, this will be an opportunity for participants to actually reflect in their workbook, to be able to think about some of the things we've talked about. We've still got a few other things to talk about. We're also going to kind of step outside a little bit, and we're going to, we've looked at our routines in terms of those behaviors which we might want to change. Those things that we do routinely, like shower, clean our teeth, get up in the morning, have breakfast, that we can hang our new habit on. But if we think about how we feel about our lives in terms of our success, our well-being and our happiness, the other things that we're doing in our day, are they actually supporting that? So, sorry, can we stop? Yeah, sorry. Ok, bây giờ mình nói về những cái thói quen hàng ngày của mình. Thì ngoài những cái việc giống như là mình làm mỗi ngày rồi, giống như là đánh răng, tắm, ăn uống, và mình có thể đưa những cái thói quen mới và mình gắn kết nó vào với những cái hoạt động hàng ngày của mình rồi, thì cũng còn rất là nhiều khía cạnh nữa trong những cái công việc hàng ngày của mình mà để có thể hỗ trợ cho bản thân mình. Và khi mà mình nhìn lại cái cuộc sống của mình xem là mình đã cảm thấy mình đã thành công chưa, mình có hạnh phúc với cuộc sống của mình hơn không, hay là mình có khỏe mạnh không, thì mình có thể xem coi những cái hoạt động hàng ngày đó nó có hỗ trợ cho cái mục tiêu của mình hay không. Yeah. So these are all external activities that we do every day. Okay. So we're just going to think about those. We're not going to do anything, but there's an opportunity in the workbook to think about those things. And then we're going to kind of talk about our relationship with them. Ok, bây giờ mình sẽ phân tích những cái hoạt động hàng ngày của mình, những cái việc mà mình làm mỗi ngày, và trong cái mình chưa nói về việc là mình cần phải thay đổi điều gì ha. Mình chỉ nói về mình quan sát và mình nhìn nhận lại những cái thói quen của mình, và trong cái workbook á, cái này nó đưa cho mình một cái cơ hội để mình bắt đầu xem lại những cái thói quen hàng ngày của mình. Okay, so we'll just move on. And what we're going to discuss are some of the ideas that help us understand ourselves from a holistic perspective. Bây giờ mình sẽ nói về một số những cái khía cạnh khác để mình có thể hiểu bản thân mình rõ hơn trong cái khía cạnh tinh thần. So from an Ayurveda, which is a holistic well-being approach to wellness, and from a yoga science perspective to wellness, we actually can understand external and internal. Bây giờ mình sẽ nhìn về cái hạnh phúc và cái sức khỏe chung của mình từ cái khía cạnh tinh thần và từ cái khía cạnh của yoga, và mình sẽ hiểu là có những cái ảnh hưởng đối với bản thân mình từ bên ngoài và cũng sẽ có những cái ảnh hưởng đối với bản thân từ bên trong. The yoga tradition really teaches us
that we are covered by two layers. The first layer is our outer layer. That's our physical body. Cái yoga truyền thống nó nói là có. Sorry, can you say it again? The yoga tradition. So the yoga science explains really carefully that we have two layers, and we can understand our outer layer, which is our physical body. Ok, cái yoga, cái khoa học của yoga thì đã giải thích rất là rõ là cơ thể mình nó có hai lớp, và cái lớp bên ngoài là cái lớp cơ thể vật lý của mình. Yeah. So, you know, we say my arm, my leg, my body. We refer to our body as our possession. Belongs to you. Và cái cơ thể bên ngoài này thì mình hiểu rất là rõ về cái lớp cơ thể bên ngoài này. Giống như là mình nói nó giống như là cái vật sở hữu của mình, giống như mình nói là cánh tay của tôi, cơ thể của tôi. Yeah. Yeah. The other layer that we often refer to quite commonly is our mind. Và cái lớp thứ hai mà mình thường gọi cho nó đó là cái tâm trí của mình. And the yoga science Ayurveda identify this as the underlayer. Và trong cái khoa học về yoga đó, Ayurveda thì nó gọi cái này là cái lớp ở bên dưới. So when we understand, no, let me forget that. When we look at psychiatry and we look at psychology and we look at behavior science, they very clearly explain the mind and the physical body. There's a connection between the mind and the body. Khi mà mình nói về cái tâm thần học với khoa thần kinh học với lại là những cái khoa học về những cái hành vi ứng xử á, thì khoa học nó phân tích rất là kỹ về cái mối liên hệ giữa tâm trí của mình và cơ thể của mình, giữa cái bộ não của mình và cái cơ thể của mình. So our mind can affect our body. If we're not feeling too good in our minds, it can affect us. You know, we can get shaky, nervous, etc. If our body isn't feeling good, we've got something wrong with it, it affects our mind. Cái tâm trí của mình nó sẽ ảnh hưởng đến cái cơ thể của mình. Ví dụ như trong đầu mình đang suy nghĩ và mình cảm thấy không có được tốt lắm, thì cái cơ thể của mình nó cũng sẽ bị ảnh hưởng. Và ngược lại, nếu như mà mình bị đau ở một phần nào đó trên cái cơ thể của mình, thì ngược lại nó cũng sẽ ảnh hưởng cái tâm trí của mình. So we just talk about that mind layer a little bit more, because it's a really important one for us to be able to understand how we can move forward in our lives. And we're talking about changing our habits and changing external, but we also need to be aware of what can I change internal. Ok, thì bây giờ mình sẽ bắt đầu đi vào phân tích cái lớp tâm trí của mình. Vì khi mà nói về mình cái việc mà mình muốn tiến về phía trước và cái việc mà mình muốn thay đổi những cái thói quen của mình, thì ngoài cái việc nói về những cái tác động từ bên ngoài, thì mình cũng cần phải đi và phân tích cái lớp tâm trí này của mình để xem nó có thể hỗ trợ mình như thế nào. So yoga science, actually I might just move to the next slide. In the yoga science, we understand that our senses, which we're familiar with, they are channels by which information from the outside world travels to and is impressed upon the mind. Ok, trong cái khoa học về yoga thì mình biết là những cái cảm giác của mình, đấy là những cái kênh mà thông qua đó thông tin từ cái môi trường bên ngoài nó có thể đi vào và nó có thể có ảnh hưởng lên trên cái tâm trí của mình. So in the Ayurvedic science, it teaches us that the senses, what we do externally, are the primary cause of disease when they affect the mind. Ok, trong Ayurveda thì những cái giác quan của mình, đấy là những cái kênh mà thông qua đó thông tin nó đi vào bên trong cơ thể của mình, và đó là nguyên nhân, đó là phần lớn nguyên nhân gây ra nên những cái bệnh ở trong tâm trí của mình. So just to give an example, for example, those whatever we see, whatever we
expose our eyes and our ears to is going to imprint on the mind. It's going to form an impression. Yes. Ví dụ như là những cái gì mà mình nhìn thấy và những cái gì mà mình nghe thấy từ cái môi trường ở bên ngoài, những cái thông tin mà mình nạp qua cái mắt và qua cái tai của mình, thì nó sẽ tạo nên một cái dấu ấn và nó sẽ in hằn lên trên cái tâm trí của mình. And most of really the disturbances that we experience in our lives actually begin in our minds. Và những cái khó khăn, những cái vấn đề mà ở trong tâm trí của mình á, nó thường bắt đầu bằng những cái thông tin mà mình nạp vào. And we process between 60,000 and 90,000 thoughts a day. Và mình có khoảng 60.000 đến 90.000 những cái suy nghĩ ở trong đầu của mình mỗi ngày. So those activities that we do every day, and some of them are our, routine activities, our work, our dealing with family, our going shops, etc., they are all forming an impression on the mind. Và tất cả những cái hoạt động mà mình làm mỗi ngày, mình đi làm, mình đi chơi, mình đi shop, mình kết nối với gia đình, tất cả những cái công việc này nó đều ảnh hưởng lên tâm trí của mình. So we can understand the quality of those activities that we engage in are going to help bring balance to our mind and body, or they're going to bring unbalance. They're going to make us imbalanced. Và tất cả những cái hoạt động hàng ngày này, nó có thể, một là sẽ mang lại cái sự cân bằng trong tâm trí của mình, hoặc là nó có thể làm cho tâm trí của mình bị mất cân bằng. So we can learn to be really aware of our environment. We can be aware of what are we listening to, what music, what am I listening to on the TV, what am I listening to on the computer, what social media am I absorbing? I'm absorbing all this energy every day. Và do đó mình hãy thực sự ý thức về những cái gì mà mình lắng nghe mỗi ngày, những cái thể loại nhạc mà mình lắng nghe, những cái kênh truyền thông mà mình đang xem, tất cả những cái thông tin đó là những cái mà mình đang nạp vào trong cơ thể của mình mỗi ngày. So when we go back and we have a look at, we've looked at psychiatry, psychology, behavior sciences, we understand we've got this body that we have to look after, keep it healthy. We understand that, we've got a mind, and the shape of our mind is based upon what we do externally. Khi mà mình nhìn lại tất cả những cái việc mà mình làm hàng ngày, và sau đó mình xem lại những cái việc, những cái nghiên cứu, những cái tâm lý học, rồi hành vi, tất cả những cái công việc đó nó sẽ ảnh hưởng đến cái cuộc sống của mình. So if we look at this circle here, we can see the yoga science tells us that you, the living being, reside within the body. So that's why you possess your body. You have a mind. Sorry, can you say that again? Yeah. So yoga science actually gives us the missing link. So psychiatry, psychology, behavior science talks about how we need to change our behavior, and we also need to change our mindset. But who is the person who needs to change that? It's actually, you are within that first layer, the mind, and you're covered over by the physical body. I actually don't understand this. Can you say it again? Yeah, okay. Sorry mọi người nha, Hương Anh chưa hiểu cái ý này. So yoga science, so we've talked about our body, and we've talked about the mind. So the body is the external layer. The mind is the underlayer. You can close your eyes and you see what's in your mind. Yeah. Okay. Mình nói về cái khoa học của yoga ha, thì trong cái khoa học của yoga nó có hai lớp. Cái lớp thứ nhất là cái lớp cơ thể ở bên ngoài, và cái lớp thứ hai là cái lớp cơ thể ở bên trong. Thì khi mà mình nhắm mắt lại đó, thì mình có thể nhìn nhận cái cơ thể ở bên trong của mình. Okay. So yoga science tells us, instructs us, well, who is that person who's looking at your mind? It's actually you. You are the living being.
Và cái khoa học yoga đó thì nó chỉ ra rằng là mình chính là cái người mà quan sát cái cơ thể ở bên trong của mình. The mind is the layer covering you, so what you do externally will affect your mind. Và cái tâm trí của mình là cái lớp mà bao phủ mình, và những cái tác động từ bên ngoài thì nó sẽ ảnh hưởng lên đến cái tâm trí của mình. The physical body is your vehicle. Yeah, so you know whatever thoughts go in our mind, we will do those. Oh, I might get a cup of tea, so I go make a cup of tea. Oh, I need to go for a walk. Oh, I go for a walk. Và cái cơ thể vật lý của mình thì nó chính là cái phương tiện của mình. Ví dụ như trong tâm trí của mình nghĩ là ok, tôi đang muốn mua một ly cà phê, thì mình sẽ dùng cái cơ thể vật lý của mình để đi mua một cái ly cà phê. Mình nghĩ là mình đang muốn đi bộ chẳng hạn, thì mình sẽ dùng cái cơ thể vật lý của mình để đi bộ. So we use those senses that we talked about, the five senses, to navigate our world. Yes, what we do externally, we take all those things in. Yes. Và mình dùng những cái giác quan của mình để mình đưa những cái thông tin đó vào. There is also another factor which we can be aware of, and this is called our superior intelligence. This is not IQ intelligence. This is a different intelligence which is superior to the mind and senses. Và có một cái yếu tố khác mình có thể nhìn vào ở đây, có nghĩa là cái superior intelligence, có nghĩa là những cái trí thông minh mà cao hơn đó, nó không có phải là trí thông minh bình thường đâu, nó là một cái lớp cao hơn ha. Yeah, and we can utilize that. We can use that to question ourselves and reflect. Like sometimes we get this idea, oh, I shouldn't do that, or maybe I should check this first. We all get that inner wisdom, but we don't really reflect and think, where's it coming from? Ví dụ như là đôi khi trong tâm trí của mình á, mình có những cái suy nghĩ là ok, mình không nên làm một cái việc này chẳng hạn, và mình cảm thấy là mình cần phải kiểm tra lại, nhưng mà mình không biết được là cái suy nghĩ này nó đến từ đâu. Yeah, so this can help guide us. We can learn to use it a lot more. Và mình có thể sử dụng cái này nhiều hơn nữa, và nó có thể làm cái, nó sẽ có thể hỗ trợ mình và hướng dẫn mình. Yeah. Okay. So one really important thing that yoga wisdom teaches us is that we can discriminate what we take in from the external world. We can choose, is this going to help me? Is this going to disturb my mind? Is this going to be of benefit to me? We think before we watch something, before we listen, before we go somewhere. Và cái sự thông thái trong yoga này có thể hỗ trợ mình để giúp mình phân biệt những cái thông tin mà mình nạp vào trước khi mà mình suy nghĩ về việc là nghe một việc gì đó, hoặc là xem một thứ gì đó, hoặc là nạp vào trong cơ thể của mình cái gì đó, thì mình hãy suy nghĩ xem là những cái thông tin mà mình nạp vào này nó có tốt cho cơ thể mình không, nó có hỗ trợ cho bản thân mình không. For example, if you watch a horror movie at night time, you're likely to wake up with nightmares because you've taken that in to your mind. Ví dụ như là mình coi một cái bộ phim kinh dị vào buổi tối chẳng hạn, thì khi mà mình coi một bộ phim kinh dị thì có thể là, hoặc là rất là thường xuyên, mình sẽ bị thức giấc bởi mình gặp ác mộng, vì là cái thông tin đó đã được nạp vào trong tâm trí của mình. So we can think about, yes, we can think about the type of music we listen to. We can think about things that we read. We can think about what we are doing on social networking. Is it, when we've done something, does it make us feel good? Or do we feel agitated or restless or disturbed? Mình hãy nghĩ về cái âm nhạc mà mình đang nghe, hãy nghĩ về cái thông tin mà mình nạp vào, hãy nghĩ về cái việc những cái gì mà mình chia sẻ trên mạng xã hội. Thì tất cả những cái việc mình làm đó, khi mà mình nghĩ về nó thì nó có làm cho mình cảm thấy tốt hơn không, hay nó làm cho mình cảm thấy khó chịu, nó làm cảm thấy mình mệt mỏi, làm cho mình cảm thấy mình bị ảnh hưởng. So our external world, there are some things that we cannot change, like for example, our work colleagues, you know, the type of work that we're doing, but we can
learn to discriminate. Do I need to listen to people gossiping? Do I need to listen to people backbiting? Is it of any benefit to be doing that? I can learn to discriminate what I do take in. Ví dụ như là mình những cái yếu tố từ môi trường bên ngoài á, thì có những cái điều mà mình không thể thay đổi được. Ví dụ như là đồng nghiệp của mình, ví dụ như là cái công việc mà mình đang làm. Nhưng mình có thể lựa chọn để mình có tham gia vào những cái mình có thể lựa chọn để xem là mình có nạp vào trong người mình những cái thông tin gì. Ví dụ như là mình có thể lựa chọn liệu là mình có muốn ngồi xuống và tám chuyện với mọi người hay là nói xấu một ai đó không. Tất cả những có những cái yếu tố ở môi trường bên ngoài mình không thay đổi được, nhưng mà có những cái yếu tố mà mình có thể phân biệt và mình có thể học cách để mình có thể quyết định là nạp nó vào người mình hay là không. Thank you. So a really important lesson we can learn is to step back before we decide what we're going to do. Think about what is the outcome going to be. Yeah, we learn to apply that discrimination. Ok, và bây giờ mình hãy học cách phân biệt những cái hoạt động đó, và mình hãy lùi lại một bước, hãy dừng lại và hãy bắt đầu quan sát và phân biệt xem là mình có muốn có những cái thông tin đó, mình có muốn làm những cái việc đó không, và khi mà mình làm những cái việc đó thì nó sẽ có ảnh hưởng như thế nào đến cuộc sống của mình. Thank you. All right, there's some information in the booklet. I'm just going to kind of move forward a little bit faster now because I'm aware of the time. Applying meditation to a person's life is actually going to help with all those things that we've been talking about, you know, about accessing our higher intelligence, about experience calm and peacefulness in our lives. When we do that, we're taking taking ourselves out of everything that we're normally doing every day, and we're putting our mind into a restful condition. Ok, có rất là nhiều thông tin trong cái booklet mà mọi người sẽ nhận được, cho nên là cô sẽ bỏ qua một số cái slide và bây giờ cô sẽ nói về cái thói quen thiền định ha. Và đối với cái việc mà thiền định như này thì khi mà mình ngồi lại và mình quan sát thì mình bắt đầu có thể suy nghĩ về những cái gì mà mình muốn thực sự nạp vào trong cơ thể của mình. Yeah, thank you. I think we need to move quickly because I know the time's up. So there are some notes in the booklets that talk about the benefits of meditation. We were going to talk about how to manage problems so that we're always going to face problems in our life, but we can be more reflective about the way that we do this. And this is one of the things we teach in our mindfulness workshops, is that when we do have a problem, that we step away from the problem, because often when we're in a problem, we become immersed in that problem and we don't always seek the best solution. But stepping away means that we can have the opportunity to reflect. Ok, trong tất cả những cái workshop về thân tâm trí thì mình thường là nhắc đến thiền định, và thực ra trong cuộc sống thì ai cũng sẽ có vấn đề, và khi mà mình đang ở trong cái vấn đề đó thì thường là mình bị bao bọc, mình bị chìm trong cái vấn đề đó, và thường là mình sẽ không nhìn ra được cái phương pháp để xử lý cái vấn đề đó. Thì mình hãy lùi lại một bước để mình có cho bản thân mình có cái thời gian và cái khả năng để mình có thể quan sát xem là cái vấn đề của mình đang là gì. And again, there's some tips in the workbook which can help us with our time management, because often that can cause us, you know, stress, how to prioritize things. Và trong cái workbook cũng sẽ có những cái tip để hỗ trợ cho mình quản lý cái thời gian của mình, để làm sao mà hỗ trợ cho những cái thay đổi. Thank you. We're just going to move quickly through this. So I'm just going to talk about a doctor who's a UK doctor called Dr. Rupi. He has a great website called The Doctor's Kitchen. Ok, cô sẽ nói về một cái vị bác sĩ ở bên Anh, và what's his website? The Doctor's Kitchen. Và cái vị bác sĩ này có một cái trang web rất là hay tên là Doctor Kitchen, có nghĩa là bếp của bác sĩ. And he talks about nutrition from a holistic perspective. He calls it
plates over pills. Và bác sĩ này nói về một cái khía cạnh rất là hay của thức ăn, đó là cái đĩa thức ăn của mình sẽ tốt hơn cái thuốc mà mình uống. And he very highly recommends the more colorful fruits and vegetables we have in our diet. We're getting what's called phytonutrients, which are natural compounds in those fruits and vegetables to support our physical well-being and our mental and emotional well-being. Và những cái thức ăn mà mình nạp vào những cái màu sắc của thức ăn á, nó sẽ có những cái dinh dưỡng rất là quan trọng, vừa cho cái sức khỏe của cơ thể vật lý của mình và vừa cho tâm trí của mình. Yeah, so information in the workbook. We're just going to move on. There's notes in the workbook. There's websites which you can refer to. Exercise is another way that we can add good habits or change habits in our life. Dr. Wendy Suzuki is a well-known neuroscientist who talks about the benefits and how it really impacts on our brain when we do exercise. Có rất là nhiều thông tin trong cái workbook, mọi người có thể tìm thấy những cái website và tất cả những cái thông tin ở trong workbook ha. Và cũng có những cái có rất là nhiều lợi ích từ cái việc mà luyện tập và thể thao hàng ngày. Và what's the name of the doctor? Wendy Suzuki. Ok, cái vị bác sĩ tên là Wendy Suzuki đã có những cái nghiên cứu và nói về cái tác động của việc hoạt động thể thao mỗi ngày lên trên cái cơ thể vật lý và trên cái tinh thần của mình. So exercise doesn't have to be big. It can be, remember, move more. Instead of getting the lift, walk up the stairs, walk down the stairs. Cái hoạt động thể thao thì nó không nhất thiết nó phải là một cái gì đó rất là to lớn. Nó có thể là những cái hoạt động rất là nhỏ hàng ngày thôi. Ví dụ như thay vì là mình đi thang máy thì mình chọn là mình sẽ đi bộ bằng cầu thang. Thank you. Sleep is really important. I'm going to move on. There's tips in the booklet on that. And then also in the booklet are an action plan based on what we've talked about and what participants can then go back, reflect, and add those, remember, small changes to their lives, and they will get growth from that. Và trong cái workbook thì có rất là nhiều thông tin và có một cái phần mà mình có thể sử dụng để mình hãy quan sát lại những cái hoạt động hàng ngày của mình, để sau đó mình sẽ thêm vào những cái ghi chú nhỏ, những cái việc làm rất là nhỏ thôi để mình có thể hỗ trợ cho cái sự thay đổi của mình để làm cho mình có thể khỏe mạnh hơn và tốt hơn. I think that's a bit. So there's some tips in the booklet on how to create an action plan and what some, just some statements of how you can add those small things. So for example, I want to add meditation to my life. We've already said I don't have half an hour, 5 minutes in the morning, 5 minutes in the evening to gain that growth. Ok, và mình hãy lên một cái kế hoạch hành động cho bản thân mình và hãy ghi chú vào trong cái cuốn sách đó, và mình hãy bắt đầu làm những cái thay đổi nhỏ đối với bản thân. Ví dụ như việc cô đã cô đã nói qua nhiều lần, ví dụ như là cái vấn đề thiền định chẳng hạn, mình không có 30 phút để mình thiền định mỗi ngày, thì mình hãy thêm vào cái thiền định vào trong cái thói quen hàng ngày của mình, 5 phút vào buổi sáng và 5 phút vào buổi tối thôi. Yeah. So that's it. Thank you very much. You did an amazing job. Ok, cảm ơn mọi người đã xem. Thank you mọi người. Thank you. Thank you everybody for attending. I hope it was beneficial and you were able to take something away that you can grow with. Thank you. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Hy vọng là qua cái buổi nói chuyện và chia sẻ này thì mọi người đã có thể có được một số những cái điều mà mình có thể ứng dụng cho bản thân. Thank you. Okay. Thank you, Miss Amanda. Thank you, Miss Hương Anh. Yeah. Dạ, cảm ơn mọi người. Thank you. Yeah. Em cảm ơn buổi chia sẻ của chị Hương Anh, của cô và phiên dịch của chị Hương Anh ạ.
thay mặt chương trình thì tụi em cảm ơn mọi người rất nhiều và đã dành tham gia cái buổi workshop thiết lập lộ trình phát triển bản thân này. Trước khi kết thúc chương trình đó, tụi em có một cái form feedback ở ngay comment đó, mọi người dành thời gian một chút mình bấm vào cái form đó trước khi cái buổi Zoom này kết thúc để điền feedback giúp tụi em ạ. Mọi ý kiến đóng góp của mọi người là tình cảm lớn nhất dành cho tụi em để tụi em có thể sửa chữa, rút kinh nghiệm, mở rộng thêm các dự án nhiều hơn nữa Và buổi hôm nay ngoài buổi workshop này thì SCI cũng có 2 buổi workshop tiếp theo vào lúc 14 giờ đến 16 giờ chiều Chủ nhật là workshop là chữa lành cảm xúc, những thương cảm thường có ở bệnh nhân ung thư, và workshop tiếp theo đó là 18 giờ 19 giờ là câu chuyện của một cô giáo hành trình 2 lần vượt qua ung thư và trở thành giáo viên yoga. Rồi em cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã dành thời gian tham gia chia sẻ buổi ngày hôm nay ạ. Cảm ơn các bạn tình nguyện viên nhé. Trước khi kết thúc buổi hôm nay, mình cho phép em được chụp một tấm hình với cô, với chị GIệnh Anh và với tất cả mọi người được không ạ? Madana, she wants to take picture with you. Can you turn off the slide and we will turn off the slide. Yes. Yes. Okay. I think she feels shy to talk in English, but on behalf of SCI, I would like to say thank you to you